Thông báo khẩn cấp. Gần đây có người tập kích trong sở thu khu vực gấu chó. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Làm cho gấu cho sổng chuồng. Xin mọi người hãy đóng chặt cửa ra vào và cửa sổ. Chú ý an toàn bản thân. Ngay lúc này, cửa nhà tôi đột nhiên vang lên. Tiếng gõ cửa lớn. 3 giờ đêm, tôi lại thua trận bạch kim. Đang chuẩn bị tắt điện thoại về phòng ngủ thì lại nghe thấy một tiếng động lạ. Nghe như trong cửa nhà tôi phát ra vậy. Nhưng tối nay bố mẹ tôi đi thăm người thân và qua đêm ở đấy. Chẳng lẽ nó đã trở về rồi sao? Tôi đứng dậy và đi ra cửa. Cẩn thận nghe động tĩnh ngoài cửa. Mở khóa vân tay không thành công. Hệ thống bị khóa. Vui lòng thử lại sau 3 phút. Rồi âm thanh bên ngoài đó biến mất. Khóa thông minh nhà tôi mua. Đúng là thường xảy ra tình trạng mở khóa thất bại. Nhưng trước đây tôi còn đặc biệt đeo chìa khóa điện tử cho mẹ. Trên điện thoại treo một cái khóa điện tử. Dùng thứ đó quét là có thể mở cửa. Nếu thật sự không mở được, gửi tin nhắn cho tôi là được rồi. Nhưng điện thoại của tôi cũng không nhận được tin nhắn nào. Nhà tôi sống ở khu chung cư cũ. Tiểu khu cũng là loại cũ 1 thang 4 hộ gia đình ở. Bởi vì cơ sở vật chất lạc hậu, các cửa hàng kinh doanh cũng không có ở đây. Ngày càng ít người sống trong khu chung cư. Nhà tôi ở phía đông của tầng 2 phòng 201, phía tây 204 còn có một gia đình. 2 hộ ở giữa 202 và 203 cũng đã chuyển đi vào năm ngoái. Ngoài hành lang có đèn cảm ứng. Ngày thường có người đi ngang qua đều sẽ sáng lên. Nhưng tôi nhìn qua mắt mèo. Rõ ràng bên ngoài là một mảng tối đen. Đột nhiên nhớ ra một tiếng gõ cửa rất lớn. Tôi đã bị sốc. Sau đó lại có tiếng gõ cửa, tiếp tục gõ. Tôi chỉ cảm thấy cả ngôi nhà như đang rung chuyển. Nhưng rõ ràng bên ngoài mắt mèo chỉ là màu đen. Không có gì. Sao đèn cảm ứng bên ngoài không sáng? Không thể nào. Tiếng động lớn như vậy, bên ngoài chắc chắn là có người. Ngay lúc này, tôi mới để ý đến, một tia sáng đã chiếu qua khe cửa. Thực ra đèn cảm ứng bên ngoài đã sáng từ lâu rồi. Có người che mắt mèo nhà tôi. Hoặc là nói, bây giờ có người đang đứng cửa nhà tôi nhìn vào bên trong. Trong nháy mắt tôi đã toát mồ hôi lạnh. Cũng may cửa nhà tôi là năm trước đã đổi. Chất lượng dày và cứng. Nhưng theo lý mà nói, ngay cả khi có ai đó đập cửa bên ngoài, cũng sẽ không phát ra âm thanh lớn như vậy. Chẳng lẽ nói, thật ra bên ngoài đập cửa căn bản không phải là người. Ngay lúc này, một giọng nói phát ra từ ngoài cửa. Là ai vậy? Nửa đêm ồn ào. Trẻ con còn phải ngủ. Ngày mai tôi còn phải đi làm. Là giọng nói của Lưu Bố Tân, chủ hộ sống đối diện cửa 204 của nhà tôi. Không hay, tôi vội chạy về phòng, dùng điện thoại di động gọi WeChat cho Lưu Bố Tân. Cũng may là điện thoại đã nhanh chóng được kết nối. Ngoài hành lang ồn ào quá. Là âm thanh phát ra từ nhà cô à? Hay là âm thanh trên lầu? Trong điện thoại di động truyền đến giọng nói của Lưu Bất Kim. Lưu ca anh, nghe tôi nói này, anh đừng mở cửa. Dường như có gì đó kỳ lạ ở bên ngoài hành lang. Bây giờ đang đập cửa nhà tôi. Và tôi không cảm thấy giống người. Bên kia điện thoại Lưu Bố Tân nghe thấy lời tôi nói, im lặng một hồi. Không phải người, vậy còn có thể là cái gì? Không thể là ma được. Nói không chừng trên tầng, cái tên Trương Anh Quý đấy lại xây rồi. Đi nhầm tầng, đến chỗ chúng ta phát điên vì rượu. Nghe thấy lời của Lưu Bố Tân, tôi lập tức cảm thấy có chút hợp lý. Không phải người, không lẽ là ma sao? Ma nhà bạn nửa đêm còn dùng khóa điện tử mở cửa. Nhưng trong lòng tôi vẫn có cảm giác bất an. Lưu ca, nhớ đừng mở cửa nhé. Lát nữa chúng ta đều ra nhìn mắt mèo xem bên ngoài là ai. Nếu thật sự là Trương Anh Quý thì chúng ta sẽ không để ý nữa. Nếu ảnh nhau thì không tốt. Không sao đâu, đừng lo. Bây giờ tôi sẽ đi xem ngay. Ngay sau đó tôi đến hiên nhà, lại nhìn ra ngoài qua mắt mèo một lần nữa. Phát hiện lúc này ngoài cửa là một con gấu nâu khổng lồ đang đứng. Lúc này con gấu nâu đang quay lưng về phía tôi, yên lặng đứng ở cửa phòng 204. Chưa đợi tôi nhìn, con gấu nâu đó đã giật mình phản ứng lại. Cửa phòng 204 đột nhiên mở ra. Giây tiếp theo, gấu nâu đã trực tiếp xông thẳng vào phòng 204. Rồi một tiếng kêu thảm thiết vang lên. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên, gửi tin nhắn cho Lưu Bố Tân một lần nữa. Nhưng lần này đợi rất lâu cũng không thấy trả lời. Tôi lại tìm thấy WeChat của vợ Lưu Bố Tân, Lâm Lâm. Bây giờ chị thế nào rồi? Đừng ra ngoài. Lập tức bế đứa bé về phòng khóa cửa lại. Tôi đoán người Lưu Bố Kim đã mất rồi. Lần này rất nhanh tôi đã nhận được câu trả lời của Trần Lâm. Em bé và tôi đã trốn rồi. Sao đột nhiên lại xuất hiện gấu chó chứ? Đây không phải là những gì được tin tức truyền hình nói sao? Người chăm sóc sở thú An Lạc bị rớt. Sau đó con gấu đó đã bị sổng chuồng ra. Nhìn thấy Trần Lâm nói, lúc này tôi mới nhớ ra. Trước đây tôi đã thấy trên tin tức nói, người chăm sóc sở thú xảy ra chuyện. Một con gấu nâu đã tấn công và cắn chết du khách. Lúc này cuối cùng tôi cũng phản ứng lại, nhanh chóng gọi điện thoại báo cảnh sát. Sau khi nói với cảnh sát những gì đã xảy ra ở đây, nhịp tim của tôi cuối cùng đã ổn định trở lại. Cảnh sát trực điện thoại nói, bởi vì tối nay xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, cảnh sát thiếu nhân lực, có thể phải muộn mới đến kịp. Chỉ 20 phút thôi. Hy vọng trong thời gian này, Trần Lâm và con cô ấy không sao. Tôi cũng là người đầu tiên đưa tin này, nói với Trần Lâm,
còn đặc biệt nhắc nhở cô ấy tắt chuông điện thoại. Chờ tôi làm xong việc này, tôi nhìn qua mắt mèo, phát hiện gấu nâu đã đi ra từ phòng 204. Thậm chí, tôi nhìn qua mắt mèo còn đối diện với gấu chó. Chỉ một cái nhìn thôi cũng đã khiến tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi nhanh chóng trở về phòng và trốn. Khoảng 10 phút nữa, trước cửa nhà có tiếng chuông cửa. Tôi nghĩ chắc là chú cảnh sát đến rồi. Tôi nhanh chóng đi ra khỏi cửa ra phòng khách. Vô thức lấy điện thoại ra nhìn thoáng qua thời gian. Điều này giống như tôi gọi cảnh sát. Mới được 10 phút. Sao mà nhanh thế? Chẳng lẽ nói chú cảnh sát đã bắt gấu nâu? Đầu hàng rồi? Hay là gấu nâu đã đi rồi? Chú cảnh sát không tìm thấy gấu nâu mới đến để hỏi tình hình. Tôi lại nhìn qua mắt mèo. Nhưng bên ngoài vẫn còn tối đen. Tôi cố gắng nói, xin chào, có phải là đồng chí cảnh sát không? Vừa rồi là tôi báo cảnh sát, nhưng vừa nói xong tôi đã hối hận. Bởi vì tôi phát hiện ra ngay sau khi tôi nói, tiếng chuông cửa bên ngoài đột nhiên dừng lại. Sau đó rơi vào một sự im lặng kỳ lạ. Không đúng. Nhưng bây giờ ngoài mắt mèo vẫn còn đen xì. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ nói bên ngoài không có ai? Đột nhiên lại có một tiếng động lớn vang lên. Tôi đã bị sốc. Chắc là con gấu nâu vừa rồi. Trong nháy mắt, tôi bị bao phủ bởi một cảm giác sợ hãi chưa từng có. Tại sao gấu nâu bên ngoài lại thông minh như vậy? Không chỉ sẽ gọi tôi qua tiếng chuông cửa, còn biết che mắt mèo trước. Cũng may là tôi không mở cửa. Nếu không kết cục của tôi có lẽ bây giờ cũng giống như Lưu Bộ Tân rồi. Ngay lúc này, tin nhắn điện thoại của tôi vang lên. Tôi mở ra phát hiện là nhóm WeChat của chúng tôi. Âm thanh dưới lầu là sao vậy? Hơn nữa nửa đêm đừng cãi nhau được không? Đúng đấy, tôi ở tầng 5 cũng nghe thấy. Tôi nhanh chóng trả lời trong nhóm. Gấu nâu ở sở thú gần đó chạy ra ngoài. Bây giờ đang ở tầng 2 của tôi. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Mọi người đừng ra ngoài. Rất nhanh có người đã trả lời tin nhắn. Tôi vừa xem xong phim kinh dị và chuẩn bị đi ngủ, lại nghe thấy tiếng hét thất thanh. Làm tôi sợ chết khiếp. Tôi cũng nghe thấy rồi. Tầng 2 mọi người ổn chứ? Lão Trần chủ chung cư cũng trả lời tin nhắn trong nhóm. Chủ nhân 201, tầng 2 của bạn bây giờ có ai bị thương không? Nếu có WeChat của các chủ hộ khác, có thể thông báo cho nhau. Chủ hộ sống ở phòng 204 Lưu Bố Tân, chắc là bị gấu nâu cắn chết rồi. Tiếng hét vừa rồi là do anh ấy phát ra đó. Tôi đã báo cảnh sát rồi, tôi sợ gấu nâu sẽ đi đến tầng khác. Mọi người cố đừng ra ngoài nữa. Nhắc nhở mọi người trong nhóm. Tôi nghĩ nếu con gấu này trước khi trời sáng, cảnh sát vẫn chưa bắt được, vậy thì bố mẹ tôi về sẽ gặp nguy hiểm. Nghĩ tới đây, tôi lại cầm điện thoại lên gọi cho bố. May mắn thay, ngay cả các ngày bình thường khi bố ngủ đều vẫn bật chuông điện thoại, sợ bỏ lỡ thông tin quan trọng nào. Ngay sau đó điện thoại của bố đã được kết nối. Mộng Mộng sao vậy? Muộn thế này còn không ngủ. Ngày mai chúng ta sẽ quay về rồi. Ngày mai bố đừng về nữa. Tiểu khu của chúng ta xảy ra chuyện lớn rồi. Mấy ngày trước tin tức đưa tin, gấu nâu chạy trốn khỏi sở thú. Chạy đến tiểu khu của chúng ta rồi. Bây giờ đang ở tầng của chúng ta. Con gấu nâu đó đã ăn thịt chủ hộ của phòng 204 bên phía đối diện. Cũng không biết khi nào cảnh sát bắt được nó. Dù sao thì hai người đừng quay về nữa. Đợi khi nào con gấu nâu đó bị bắt rồi con gọi cho hai người. Bây giờ bố mẹ tôi đang ở cách đây hơn 100 km. Dù sao gấu chó cũng chưa bắt được. Không về cũng không sao. Mộng Mộng, con đang nói gì vậy? Ý bạn là con gấu trong vụ tấn công sở thú đó sao? Là nó. Nó đã trốn thoát rồi. Tôi có thể nghe thấy giọng nói của bố tôi ở đầu dây bên kia. Tất cả đều lớn hơn rất nhiều. Có chuyện rồi, con gấu chó ăn thịt người đó sẽ thành tinh. Con đừng mở cửa. Ngay cả khi có ai nói chuyện với con, cũng đừng mở cửa. Loại gấu này một khi mở cửa, theo thời gian sẽ càng ngày càng thông minh hơn. Và đừng nghĩ đến việc bắt sống. Bắt được thì phải lập tức đánh chết mới được. Bố ở đầu dây bên kia đang rất lo lắng. Bố đừng làm con sợ. Con vừa nghe thấy tiếng chuông cửa nghĩ là hai người về rồi. Suýt thì mở cửa. Mắt mèo hình như bị con gấu nâu đó chặn lại rồi. Dù sao thì con đừng mở cửa. Bố sẽ gọi cho chú nhỏ con. Hãy để chú ấy hợp tác với cảnh sát để bắt gấu. Nếu không thì sẽ không dễ kết thúc đâu. Còn nữa, dù có chuyện gì xảy ra, con hãy ở nhà đừng có ra. Chờ đến khi gấu chó bị bắt, bố mẹ về rồi con hẵng mở cửa. Con biết rồi. Sau khi cúp máy, tôi mở điện thoại, nhìn thấy trong nhóm chủ chung cư lại nói chuyện. Thật là tạo nghiệp. Lần này, tôi mới chuyển đến đây không lâu, đã gặp phải chuyện này. Ước tính giá nhà lại phải giảm rồi. Con gấu đó đang ở dưới nhà tôi. Tôi không dám ra ngoài nữa rồi. Bên ngoài buổi chiều bắt đầu có tuyết rơi rồi. Cũng không biết con gấu này có phải sợ dễ bạo lộ quá, nên mới chạy vào trong chung cư để trốn. Bởi vì bây giờ mỗi nhà, tất cả đều được trang bị cửa chống trộm bằng kim loại rất chắc chắn. Cho nên mọi người đều không vì chết người mà căng thẳng. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi lại nhận được tin nhắn mới. Là tin nhắn từ Trần Lâm. Tôi vừa cảm giác như có ai đó đang gõ cửa phòng nhà tôi. Nhưng khi tôi nói mấy lần đều không ai trả lời. Mộng Mộng, em có tiện nhìn qua mắt mèo giúp chị không? Tôi lập tức trả lời, chị đừng nói gì cả. Con gấu chó đó rất thông minh đấy.
Vừa mấy lần đến nhà em bấm chuông cửa, nhưng đã chắn mắt mèo nhà em, chắc nó vẫn ở tầng của chúng ta. Ngay lúc này, tôi dường như lại nghe thấy một tiếng đập cửa. Quả nhiên gấu chó đó vẫn còn ở tầng này của tôi. Tôi đến cửa và nhìn qua mắt mèo. Lúc này đèn hành lang đã sáng lên. Tôi thấy cửa đối diện phòng 204 có chút biến dạng. Kiểu đập cửa không còn hình dạng gì, âm thanh hẳn là phát ra từ bên trong phòng 204. Gấu chó lúc này chắc là đang đập cửa phòng khách của nhà Trần Lâm. Vừa nghĩ nếu con gấu chó đó đập vỡ cửa, vậy Trần Lâm và em bé nhất định không trốn thoát được. Tôi vội vàng gọi điện thoại cho Trần Lâm. Một lát điện thoại sẽ kết nối được. Chị Lâm, bây giờ em sẽ mở cửa bên này của nhà em, thu hút gấu chó đến đây. Sau đó, chị Ghi lập tức mở cửa và xông ra và đóng cửa phòng khách lại. Nói xong tôi liền mở cửa nhà mình. Ngay khi tôi mở cửa, tiếng đập cửa ở phòng 204 đã ngừng lại. Sau đó, một tiếng bước chân nặng nề vang lên từ phòng 204. Tôi nhìn thấy con gấu nâu đi đến cửa phòng 204, một mặt nghi hoặc nhìn về phía tôi. Giây tiếp theo, con gấu nâu liền chạy về phía tôi. Ngay lúc con gấu nâu lao ra, tôi gọi vào điện thoại, chị Lâm, chị ra ngoài đóng cửa lại đi. Trong khi nói chuyện, tôi lập tức đóng cửa lại. Sau đó, trước cửa vang lên một tiếng kinh thiên động địa. Gấu nâu ngoài cửa dường như bị hành xáo này của tôi chọc giận, không ngừng đập cửa. Tôi chỉ cảm thấy tim mình như sắp nhảy ra ngoài. Nếu bố mẹ tôi biết tôi làm điều này, nhất định sẽ mắng chết tôi. Tôi cũng không biết hiện tại Trần Lâm đã đóng cửa lại chưa, nhưng tôi cũng không thể quản nhiều như vậy nữa. Dù sao làm hàng xóm nhiều năm như vậy, tôi có thể làm như vậy đã được coi là hết lòng nhân từ rồi. Bây giờ tôi chỉ cảm thấy toàn thân đang mềm nhũn, vịn vào tường đi vào phòng. Dù sao lần sau mặc kệ ai đến, tôi cũng sẽ không mở cửa. Sau khi trở về tôi đã nhận được WeChat của Trần Lâm. Mộng Mộng, chị đã đóng cửa lại rồi, cảm ơn em. Nếu không nhà ba người chị sẽ chốt ở đây. Không sao là tốt. Có thể là bởi vì hành xấu vừa rồi quá đáng sợ. Bây giờ tôi chỉ cảm thấy toàn bộ đầu tôi đang ngừng hoạt động, thậm chí còn hơi lạnh. Tôi quay đầu lại thấy những bông tuyết đang rơi ngoài cửa sổ. Tôi đến cửa sổ, chuẩn bị kéo rèm lại, nhưng không ngờ lại nhìn thấy một bóng người quen thuộc trong khu chung cư, là bà Vương ở nhà đối diện. Sao bà ấy lại dắt chó đi dạo vào giờ này? Chuyện không tốt lại sắp xảy ra rồi. Bây giờ con gấu đó đang ở bên ngoài nhà chúng tôi. Tôi mở cửa sổ, đang định ra hiệu cho bà Vương mau về nhà. Bên ngoài nguy hiểm, nhưng khi tôi mở cửa sổ ra mới tôi nhận thấy nếu tôi phát ra âm thanh vào thời điểm này, vậy không phải đã bị gấu nâu nghe thấy rồi sao? Nghĩ tới đây, tôi lấy điện thoại ra và gửi tin nhắn đến nhóm chủ hộ. Mọi người ai có WeChat của bà Vương đối diện không? Bây giờ bà ấy đang dắt chó đi dạo, mau thông báo để bà ấy về nhà. Bên ngoài quá nguy hiểm. Chủ chung cư lão Trần rất nhanh cũng trả lời tin nhắn. Tôi sẽ thông báo. Xem tin nhắn, thần kinh căng thẳng của tôi mới bắt đầu thả lỏng. Chỉ cần chủ chung cư có thể thông báo kịp thời, gia đình bà Vương có thể về nhà sớm, đảm bảo an toàn. Ngay lúc này, một tiếng mở cửa sổ nhỏ vang lên. Tôi mở cửa sổ và nhìn lên lầu. Là Trương Anh Quý trên lầu. Hiện tại trên người anh ta quả nhiên vẫn còn mùi rượu, trông như vừa uống xong rượu. Đột nhiên, Trương Anh Quý hét lên một tiếng với bà Vương ở dưới lầu. Bà Vương, bà mau về nhà đi. Gấu chó ở sở thú chạy ra ngoài. Bà có phải muốn chết không mà vẫn đi dạo? Tôi nhanh chóng nhắc nhở Trương Anh Quý, nhỏ giọng lại, đừng để gấu chó nghe thấy. Nghe được lời tôi nói, Trương Anh Quý cười cười lên, sợ cái gì chứ? Không phải chỉ là gấu chó thôi sao? Nó còn có thể nghe hiểu tiếng người nói sao? Rất nhanh, giọng nói của chúng tôi thu hút rất nhiều quan tâm của các hộ gia đình. Những cư dân khác nhìn thấy cũng bắt đầu hét lên. Nhưng bà Vương đã già rồi nên tai hơi điếc, thực sự không thể nghe thấy những gì người khác đang nói. Vẫn đang từ từ đi về phía tòa nhà bên cạnh. Ngay lúc này, tôi nhìn thấy một bóng đen dường như đang đi trong chung cư ra. Đứng dậy, đó là cái gì vậy? Nhìn kỹ lại là chủ khu chung cư lão Trần. Lúc này anh ta đã đến bên cạnh bà Vương. Sau đó nhanh chóng kéo vội bà ấy đi về phía trạm biến áp. Ngay khi hai người vừa bước vào trong trạm, vừa kịp đóng cửa, một bóng hình khổng lồ xuất hiện ở dưới tầng 1 của nhà tôi. Lúc này gấu nâu dường như vì bỏ lỡ con mồi mà tức giận, không ngừng kêu lên. Hình như tôi còn nhìn thấy nó đang nhìn về phía tôi. Trong ánh mắt đó tràn đầy hận thù. Xong rồi, tôi đã làm hỏng việc của nó 2 lần. Không lẽ nó đã ghim mình rồi? Tôi sợ đến nỗi vội vàng kéo rèm lại. Nhưng cho dù nó có thông minh hơn nữa thì cũng vô dụng. Cảnh sát đang đến rồi. Trên người nó đã mang theo 2 mạng người rồi. Cảnh sát đến chắc chắn sẽ rớt nó trước. Tôi lấy điện thoại ra xem thời gian. Bây giờ đã quá giờ tôi báo cảnh sát rồi. Gần 20 phút. Chắc là cảnh sát cũng sắp đến rồi. Tin nhắn trong nhóm WeChat vẫn không ngừng có tin nhắn mới. Chủ chung cư lão Trần cũng báo bình an cho mọi người. Tôi với bà Vương đã trốn ở trạm biến áp. Mọi người yên tâm, chỉ cần chúng ta ở trong nhà không mở cửa, đợi cảnh sát bắt được con gấu đó, chúng ta sẽ an toàn. Sau đó trong nhóm đều là khen ngợi lão Trần. Cái này là tài sản gì? Đơn giản là chúng ta đang bảo vệ cộng đồng thôi. Sau khi xem tin nhắn, thần kinh căng thẳng của tôi đã được thư giãn rất nhiều. Đột nhiên cảm thấy một cơn buồn ngủ ập đến.
Nghĩ đến cảnh sát đang đến, nói không chừng sau khi ngủ một giấc tỉnh lại, gấu chó đã bị bắn chết rồi. Tôi thức dậy lần nữa, tôi bị đánh thức bởi điện thoại của mình. Nhấc điện thoại lên nghe, bên trong truyền đến giọng nói của Trương Anh Quý. Ngọc Mộng, cô đang làm gì vậy? Cô có phải muốn chết không? 604 nhìn thấy gấu chó đang chuẩn bị trèo lên từ cửa sổ bảo vệ tầng 1 lên. Cô mau chạy đi, tôi bây giờ sẽ mở cửa nhà tôi. Cô mau đến nhà tôi đi. Nghe thấy lời của Trương Anh Quý, tôi trong thời gian ngắn tôi chưa kịp phản ứng. Nhưng ngay lúc này, tôi nghe thấy tiếng động bên ngoài cửa sổ. Sau đó, tôi thấy một cái bóng đang được phản chiếu bên ngoài rèm cửa. Là một cái bóng khổng lồ, đó là gấu nâu. Tôi chạy ra khỏi cửa, thậm chí còn không thay giày, liền vội vàng chạy lên tầng. Vừa đến tầng 3 của nhiên Trương Anh Quý đã mở cửa rồi. Chờ ở cửa. Tôi vội vàng vào phòng 301 của Trương Anh Quý và khóa cửa lại. Cô bị sao thế? Cô không phải là ngủ đấy chứ? Cô biết không, người ở phòng 604 tầng trên luôn dùng mấy anh để chụp quan sát tình hình bên dưới không? Nói là nhìn thấy con gấu nâu đó đang bò về phía nhà cô đấy. Tôi gửi tin nhắn cho cô không thấy trả lời nên đã gọi cho cô. Lúc này tôi thở hổn hển, cảm ơn vì đã cứu tôi vừa đúng là đã ngủ rồi. Mặc dù Trương Anh Quý là một kẻ nghiện rượu, nhưng thực ra con người cũng không tệ. May mà lần này anh ta gọi điện thoại cho tôi. Nếu không có thể tôi thực sự sẽ bị thương. Sau khi bình tĩnh lại, tôi sẽ mở điện thoại. Lúc này tôi mới phát hiện thì ra Trần Lâm cũng gọi điện thoại cho tôi. Còn có các hàng xóm khác. Ngay cả nhóm chung cư cũng nháo nhào. Tôi nhanh chóng gửi lại tin nhắn cho họ, báo bình an. Sau đó, tôi và Trương Anh Khôn cùng nhau đến cửa sổ của một phòng của anh ấy. Sau khi mở cửa sổ, hai chúng tôi nhìn xuống. Quả nhiên, gấu còn đứng trên cửa sổ nhà tôi, cố gắng đập vào. Trong thời gian này còn liên tục nghe thấy tiếng kính vỡ. Trương Anh Quý nói chuyện mở dây cáp treo xuống dưới tầng. Gấu chó thối, mày có tin tao đập chết mày không? Mau cút đi, đừng ép tao phải ra tay. Ngay lập tức Trương Anh Quý không biết từ đâu móc ra một con rêu gọt hoa quả, trực tiếp ném vào người con gấu chó đó. Nhưng con rêu khi ném vào gấu chó đã bị bật ra, rồi rơi xuống đất. Vãi lìn, da con gấu chó này dày thực sự. Con gấu bị bắn vào mặt tức giận đến cực điểm. Có vẻ như mắt của con gấu đó lại càng thêm sát khí. Tôi nhanh chóng kéo Trương Anh Quý lại và kéo rèm cửa lại. Sau khi trở lại phòng khách tôi mới để ý, bây giờ đã hơn 6 giờ sáng rồi. Đã gần 3 giờ kể từ khi tôi gọi cảnh sát rồi. Chuyện gì vậy? Sao cảnh sát vẫn chưa đến? Nghĩ tới đây, tôi lại gọi điện thoại báo cảnh sát. Người tổng đài bên kia điện thoại giải thích, tuyết rơi dày đặc toàn bộ đường đã bị phong tỏa rồi. Đã liên hệ với nhân viên sở thú, chờ điều kiện đường tốt hơn một chút thì lập tức đến đó. Sau khi cúp điện thoại, Trương Anh Quý lấy từ ngăn kéo ra 2 gói đồ ăn vặt đưa cho tôi. Một bên ăn, một bên nói, cô vẫn không biết, vừa rồi phòng 604 trên tầng nói chuyện riêng với tôi, nói là anh ta vẫn liên tục chụp ảnh con gấu đó. Tôi luôn cảm thấy mắt của anh ta có chút vấn đề. Nói xong Trương Anh Quý liền đưa điện thoại cho tôi. Trên đây là lịch sử trò chuyện của anh ấy và chủ hộ 604. Anh vừa có nhìn thấy ánh mắt của con gấu nâu đó không? Thật kinh khủng. Sao lại cảm thấy giống như ánh mắt của con người? Cuối cùng cũng có người nhận ra con gấu này có vấn đề. Vì vậy, tôi đã nhân cơ hội này nói những gì vừa xảy ra. Chuyện làm gấu chó mà bố nhắc đến, tất cả đều nói với chủ sở hộ 604. Rất nhanh đã nhận được câu trả lời của 604. Quá là thời kỳ rồi. Tại sao tôi chưa bao giờ nghe nói về gấu ăn thịt người còn có thể trở nên thông minh? Tôi đợi người ở tầng 3 giúp tôi mở cửa. Tôi muốn chụp cận cảnh của con gấu chó đó. Nói không chừng có thể sống sót. Tôi nhìn màn hình, đều có thể cảm nhận được sự phấn khích của chủ hộ 604 đối diện. Quả nhiên không lâu sau tiếng chuông cửa liền vang lên. Ai vậy? Có phải cảnh sát đến rồi không? Nhanh chóng kéo lấy Trương Anh Quý chuẩn ra mở cửa lại. Cẩn thận, con gấu đó có thể bắt chước người để bấm chuông đó. Trước tiên anh hãy đi xem bên ngoài là cái gì. Có phải cô bị con gấu chó đó dọa sợ rồi không? Làm sao một con gấu như nó có thể biết bấm chuông được chứ? Lời nói vừa dứt, bên ngoài cửa vang lên tiếng nói của chủ hộ 604. Mở cửa ra. Tôi đến rồi. Rất nhanh sau đó Trương Anh Quý đã ra mở cửa. Nhanh lên, hình như con gấu đó bây giờ đang chạy đến trạm biến áp rồi. Sợ cái gì? Đợi Tiểu Ngưu vào trong nhà. Trương Anh Quý và chúng tôi đều chào hỏi nhau xong rồi đi ngủ. Tôi và Tiểu Ngưu đến trước cửa sổ nhìn xuống. Quả nhiên, lúc này gấu nâu đó không còn ở ngoài cửa sổ nhà tôi nữa, mà chạy về hướng của trạm biến áp. Tiểu Ngưu rất nhanh đã dựng xong máy quay của mình, bắt đầu chụp. Đột nhiên, tôi đã thấy con gấu nâu đó đã chạy đến trước cửa trạm biến áp, giơ chân gấu lên đập cửa. Tôi đang định lên tiếng để ngăn lại bị Tiểu Ngưu bên cạnh che miệng lại. Đừng nói chuyện, gửi tin nhắn là được rồi. Nhớ đâu, con gấu đó biết cô đã phá hỏng chuyện tốt của nó 3 lần 7 lượt, cô sẽ thảm đó. Sau đó Tiểu Ngưu liền gửi một tin nhắn vào nhóm chủ hộ và nhắc tên cùng lão Trần đừng mở cửa. Người gõ cửa là con gấu nâu đó, nhưng chúng tôi vẫn chưa đợi câu trả lời của lão Trần, lại nhìn thấy cánh cửa của trạm biến áp đó từ từ được mở ra. Không hay rồi, nghe theo tiếng gầm của con gấu đó vang cả tòa nhà. Ngay sau đó bên trong truyền đến tiếng hét thảm của lão Trần và bà Vương, đứng trước cửa sổ, làm tôi sợ đến nỗi toàn thân run rẩy. Rất nhanh trong nhóm lại bắt đầu bàn tán. Lão Trần không phải cũng ở trong trạm biến áp đó sao? Tại sao con gấu đó vẫn vào được vậy? Phải đấy,
Tại sao vậy? Tiểu Ngư của phòng 604, không phải cậu luôn quan sát sao? Cậu có biết chuyện gì không? Tôi hình như nhìn thấy con gấu nâu gõ cửa như con người. Sau đó bà Vương mở cửa ra rồi. Làm sao có thể? Làm sao có con gấu chó nào lại gõ cửa chứ? Cuộc thảo luận trong nhóm chủ hộ rất sôi nổi. Thậm chí còn có người chụp ảnh gấu nâu sau khi ăn thịt người xong, toàn thân là máu đi từ trạm biến áp ra. Tiểu Ngư cũng không tiếp tục quay chụp nữa, thay vào đó, anh ta cầm máy ảnh đi trở lại phòng khách. Sau đó trong phòng khách, xem lại những gì anh ta vừa chụp được. Cơ bản là con gấu nâu ở gần trạm biến áp, và quá trình đi vào đều chụp được rồi. Đột nhiên Tiểu Ngư mở miệng, ngạc mộng, cô đến xem cái này đi. Cách đó không xa, tôi đến gần lại. Tiểu Ngư mở lại hình ảnh chụp vừa nãy của anh ấy cho tôi xem. Trong ảnh là một con gấu nâu đến trước cửa trạm biến áp, dừng lại rồi dùng tay gõ cửa. Ngay sau đó chúng tôi nhìn thấy hình ảnh con gấu chó đó mở miệng giống như con người, như đang nói gì đó. Sau đó cánh cửa trạm biến áp đã được mở ra. Là bà Vương đã mở cửa ra. Tôi thử phóng to xem. Tiểu Ngư điều chỉnh hình ảnh và âm thanh đến mức tối đa. Bây giờ chúng tôi đã nghe rõ gấu chó nói gì rồi. Mở cửa. Cả hai chúng tôi đều toát mồ hôi lạnh.